Ok, đến từ chụp chân thẳng lưng thẳng, slowly từ hai tay nằm đầu gối, lưng thẳng chân thẳng, đến từ bàn chân xoàng slowly từ lên xoàng, từ nào khi từ vào lên, hai tay nằm đầu gối, thở ra từ xoàng chân thẳng, đầu gối thẳng, stretch your leg. Nào khi từ vào lên, thở ra xoàng, nào khi từ vào thở ra xoàng. Nào khi tê vào lên cô lên thở ra xuống hai lần nữa chú mô nào khi thở ra từ từ xuống một lần nào khi tê vào thở ra từ từ xuống last one nào khi tê vào dừng quên một từ từ bàn chân lên lift your toe up one two three, four, five, six. Thở ra từ từ xuống, dừng quên. Một, hai, cô lên chân thẳng. Ba, bốn, năm, sáu, đến từ từ xoay. Rotate your ankle clockwise. One, two, slowly, slowly. Three, four, five, six, seven, eight. Từ từ ngược lại anti-clockwise reverse. Eight, seven, six, five, four, three, two, and one. Từ từ lật tới lật chân shake your leg. Từ từ chụp chân thẳng lưng thẳng, hai tay lên cao từ nào khi từ vào thở ra hai tay xuống đầu xuống đo chập chân thẳng lưng thẳng hai lần nữa nào khi từ vào thở ra gập xuống đầu xuống đo chập chân một lần nữa nào khi từ vào thở ra bend forward chân thẳng last one nào khi từ vào hai tay lên thở ra từ từ xuống dừng quên hold still hít ở bên trong một hai ba bốn cô lên từ từ năm sáu đến nào hít từ vào hai tay lên thở ra tay phải chân trái nằm gõ trên tay trái sau nằm đùi phải từ từ nền sau get your right thigh look back one two three four five six từ nào hít từ vào thở ra đôi bên tay trái nằm gõ trên tay phải sau nằm đùi trái get your left thigh look back one two three four five six từ nào hít từ vào lên hai tay lên thở ra tay xuống tên từ từ chân phải cặp ôm chân tên từ từ chân phải cặp chân trái thẳng lưng thẳng từ nào hít từ vào chân lên cao chân thẳng lưng thẳng thở ra từ từ cặp trên đầu xuống nền xuống nào hít từ vào lên cô lên thở ra từ từ cặp trên đầu xuống lưng thẳng keep your back straight nào hít từ vào lên hai lần nữa thở ra từ từ cặp trên một lần nữa nào hít từ vào thở ra từ từ xuống nào hít từ vào lên cao lưng thẳng thở ra xuống last one nào hít từ vào dừng quên một hai ba bốn năm sáu thở ra từ từ cặp trên nền xuống lưng thẳng one two three four five six từ từ nền thẳng then slowly xoay chân rotate your leg good tốt one two three four five
6 thì nuclei anti-clockwise reverse 6 5 4 3 2 and 1 thì chân thang hai tay nằm chân để nào khi từ vào chân lên hai tay cấp đo chọc chân chân thang lưng thang khi tổ bình thường hai tay cấp chân lên cao 1 2 3 4 5 6 từ chân thang để nào khi từ vào thở ra tay tay nằm gõ chân tay phải sau nên sau khi tổ bình thường lưng thẳng 1 2 3 4 5 6 từ tay phải lên trước chân xuống chân cấp lưng thẳng ha hai tay lên đến nó khi từ vào thò ra hai tay sau xoay quay ngược lên mầm lên đến từ chân chạy lên cao cố lên slowly từ mầm lên chân chạy lên cao lift your left leg up từ mầm xuống chân xuống hai tay lên cao từ nó khi từ vào thò ra gập xuống đầu xuống đo tập chân bend forward một lần nữa nào khi từ vào one more thở ra hai tay xuống xoay quay ngược lên mầm lên từ chân chạy lên cao chân thẳng mầm xuống để nào khi từ vào chân thẳng hai tay lên thở ra gập xuống đầu xuống cô lên cô lên last one nào khi từ vào thở ra hai tay xuống từ mầm lên chân lên cô lên chân quên chân chân lên cao cô lên cô lên 1 2 của tốt 3 4 5 6 từ mông xuống chân xuống hai tay lên từ nó hít từ vào thở ra từ cấp xuống đầu xuống hít từ bình thường 1 2 3 4 5 6 đến từ hai tay lên để nó hít thở ra hai tay xuống slowly chân phải sang trái từ tay chạy sau tay chạy xuống mầm lên để nó hít từ vào ninh lên cô lên chân chạy thẳng mầm lên cao 1 của tốt 2 cô lên 3 4 5 6 từ mầm xuống nên thẳng hai tay lên chân phải sang trái tay chạy lên tay chạy nằm gõ chân slowly từ nào hít thở ra từ quay phải cắm đuốc nằm đầu gõ chạy 1 2 3 4 5 6 từ nào hít từ vào thở ra tay xuống chân thẳng lệch chân từ đổi chân slowly chân chạy cấp hai tay ôm chân lưng thẳng nên thẳng từ nào hít từ vào lên chân chạy lên thở ra từ cấp trên đầu xuống nên xuống lưng thẳng nào hít từ vào lên từ cô lên thở ra từ cấp trên hai lần nữa nào hít từ vào thở ra từ xuống nào hít từ vào lên cao thở ra xuống last one nào hít từ vào chân lên đừng quên hold it there 1 2 3 4 5 6 thở ra từ cấp trên đầu xuống nên xuống 1 2 3 4 5 6 từ nên thẳng xoay chân rotate your leg cô lên từ 1 2 3 4 5 6 từ nuclei 6 5 4 3 2 and 1 từ chân thẳng hai tay nắm chân để nó hít từ vào
thở ra, hai tay gập chân lên, đo chập chân cô lên chân thẳng lưng thẳng, hai tay gập. 1 2 3 4 5 6 từ từ chân thẳng tay phải nắm gõ trên tay chạy 6 nên 6 khi tổ bên thọc 1 2 3 4 5 6 từ từ nên thẳng slowly từ từ chân chạy gấp chân phải thẳng hai tay lên đến nào hít từ vào thở ra gập xuống đầu xuống đo chập chân nào hít từ vào hai tay lên thở ra hai tay sau xoay quay nục lên để từ mầm lên slowly chân phải lên cao cô lên từ từ mầm xuống chân xuống để nào hít từ vào hai tay lên thở ra gập xuống đầu xuống nào hít từ vào lên một lần nữa thở ra hai tay xuống mầm lên xoay quay mầm lên từ từ chân phải lên chân thẳng cô lên từ từ mầm xuống chân thẳng hai tay lên để nào hít thở ra gập xuống hít thở bình thường last one nào hít từ vào thở ra tay xuống xoay quay ngược lên mầm lên open your chest từ từ chân phải lên cao 1 2 3 4 5 6 từ từ xuống hai tay lên để nào hít từ vào thở ra gập xuống đầu xuống chuẩn bị 1 2 3 4 5 6 thì nào hít từ vào hai tay lên thở ra hai tay xuống then slowly chân chạy sang phải từ từ tay phải xuống mầm lên thì nào hít từ vào lên mầm lên cao nhìn lên mắt lên 1 2 3 4 5 6 từ từ mầm xuống hai tay lên nên thẳng chân chạy sang phải để nào hít từ vào thở ra tay phải chân chạy nắm gỡ chân cầm đuốc nằm đầu gối phải từ từ nên sau twist here 1 2 3 4 5 6 để nào hít từ vào thở ra hai tay xuống chân thẳng lật chân lật tay relax here. Ok, tên thứ